Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Paul Greyrat là chồng của Zenith và là cha của Rios Greyrat, nhân vật chính của series Mushoku Tensei, với việc xuất hiện khá sớm và có nhiều pha xử lý đi vào lòng đất. Thế nên Paul rất được cộng đồng người xem cảm thấy thích thú và trở thành fan của anh chàng này. Tuy vậy fan là một câu chuyện, biết rõ về Paul lại là một câu chuyện khác. Hôm nay mời anh em cùng Anime Wiki bật mí về những bí mật thâm kín của anh ấy thông qua video những sự thật thú vị về Paul Greyrat, fuckboy chân chính của thế giới Mushoku Tensei nhé anh em. Paul sinh vào năm 388 Giáp Long Lịch trong gia tộc Greyrat, một trong những gia tộc quyền lực nhất Asura. Gia tộc Greyrat được chia ra làm 4 nhánh lớn, bao gồm Notus, Boreas, Aereus, Zephyrus và còn có rất nhiều nhánh nhỏ hơn. Paul sinh ra trong nhánh Notus với tên đầy đủ là Paul Notus Greyrat. Thế nhưng anh đã vứt đi danh xưng cao quý này khi bỏ cái tên Notus để trở thành một mạo hiểm giả sau khi cãi nhau với cha của mình. Theo như câu nói của Paul với Rudy rằng bất cứ ai dưới 12 tuổi đều là trẻ con, ta có thể suy ra rằng Paul đã rời khỏi gia đình lúc 12 tuổi, một con số khá chất khi ở Asura thì 15 tuổi mới được xem là trưởng thành. Mặc dù đã từ bỏ gia đình Notus, thế nhưng bất cứ ai khi nhìn thấy gia tộc này đều nói rằng Paul mới xứng đáng làm trưởng gia đình đời tiếp theo, chứ không phải là Philemon Notus Greyrat, em trai của Paul. Sự thật số 2, Paul từng là thủ lĩnh của nhóm mạo hiểm giả cấp S nổi tiếng Fang of the Black Wolf. Đây là một nhóm chứa toàn mạo hiểm giả có máu mặt trong ngành, sẵn sàng bón hành mọi kẻ ngáng đường cũng như hoàn thành bất cứ nhiệm vụ nào. Nhóm có 6 người, trong đó Paul và Glycerin đóng vai trò kiếm sĩ và lãnh đạo cuộc chiến, trong khi Zenith có vai trò chữa trị, Elena Lyse là tanker, Torhan là pháp sư, Jisoo có vai trò phụ trách các mảng khác như tìm đường, nấu ăn vân vân và mây mây, và anh ta nổi tiếng là người trở thành mạo hiểm giả cấp S mà không có khả năng chiến đấu nào, mặc dù là nơi tập hợp những người đã bị ruông bỏ bởi gia đình hoặc xã hội. Thế nhưng nhóm Fang of the Black Wolf cũng đã tan rã sau khi Paul và Zenith rời đi để kết hôn. Việc họ lập gia đình cũng khiến Jisoo sau này đặt ra quyết tâm rằng sẽ không dạy nấu ăn cho bất kỳ ai, bởi anh ta từng dạy cho Zenith cách nấu nướng, và sau đó là nhóm của họ tan rã. Sự thật số 3, Paul là một fuckboy chính hiệu. Khi ngay từ lúc còn trẻ, anh đã cướp đi lần đầu của Lila trong khi cả hai là đồng môn của võ đường kiếm thuật. Sau đó Paul đã qua đêm với rất nhiều cô gái, từ gái trẻ đến gái già, từ nhà lành đến trà xanh, từ máy bay đến hàng không mẫu hạm, không chừa bất kỳ ai. Sự nghiệp của fuckboy Paul vĩ đại đến mức rất nhiều người phải công nhận tài năng này của anh. Để đạt được những trang sử hào hùng ấy, Paul hội tụ đầy đủ yếu tố thiên thời địa lợi nhân hòa khi mang họ Greyrat, một gia tộc quyền quý ở Asura, khá đẹp trai, sở hữu thân hình chuẩn từng cm, sức khỏe dẻo dai tuyệt vời, kỹ năng điêu luyện được tích góp từ quá trình thăm ngàn dài đằng đẵng, và đặc biệt nhất là ham muốn thực hành phép lái men đen trên cơ thể người, nhiều như tình cảm của tớ dành cho những em đang xem kênh này vậy. Những ví dụ sống động mà tớ lượm lặt được là cảnh đội trưởng Paul giúp đỡ Glycerin hết mực khi cô đến mùa động đất, dùng khoảng thời gian ít ỏi để cứu mạng Elena Lyse. Dành cho anh em nào chưa biết thì Elena Lyse có một lời nguyền là nếu cô không làm chuyện ấy đều đặn sẽ phải chết, và Paul đã quyết định dùng thời gian quý báu của mình để chăm sóc cho Glycerin và Elena Lyse cùng một lúc, theo kiểu các cậu hay gọi là 2 vs 1 đấy anh em. Khi Zenith mới vào nhóm, lúc này cô vẫn còn là một cô gái trẻ ngây thơ và chưa trải sự đời, thì Paul đã dạy cho cô cách làm người lớn. Sau khi Paul cưới Zenith và có một đời sống hạnh thận, thì anh vẫn nhiệt tình giúp đỡ Lila, rồi sau đó cũng cưới luôn cô làm vợ. Vâng, đúng chất với câu nói, tôi có thể thua trong chiến đấu, nhưng luôn bất bại khi trên giường. Trong mọi tiền kiếp trước sự có mặt của Rudeus, Paul chỉ có 2 người con gái là Non và Aisa. Điều này đã được Ostis xác nhận. Thật ra đứa con đầu lòng của Paul và Zenith, tức là cơ thể của Rudeus hiện tại đã chết non, và Rudy đã may mắn khi được nhập hồn vào thân xác ấy. Chính vì lẽ đó đã thay đổi thế giới hiện tại, và sự có mặt của Rudeus là điều Ostis chưa từng ngờ tới. Khi cô cậu đã khiến mọi thứ ông ta thấy trong các vòng lặp trước bị xáo trộn mạnh mẽ. Cũng theo các tiền kiếp đó, Paul sẽ sống hạnh phúc bên vợ con hết phần đời còn lại. Sự kiện dịch chuyển sẽ không bao giờ diễn ra.
Paul sẽ không tìm kiếm gia đình bị mất tích và anh cùng với gia đình mình sẽ mãi mãi không làm ảnh hưởng gì đến trật tự của thế giới cũng như cuộc chiến của Ostit và Hitogami. Dĩ nhiên là chúng ta sẽ không bao giờ được chứng kiến điều này rồi. Sự thật thứ 5, ở những thời điểm đầu của câu chuyện, Paul được Rudeus đánh giá là rất mạnh mẽ, nhưng thực chất càng về sau chúng ta dần nhận ra anh ta chỉ đứng ở mức trung bình mà thôi. Dù là một mạo hiểm giả cấp S, thông thạo cả 3 loại kiếm phái ở mức cao cấp, sức mạnh vật lý tuyệt vời, vân vân và mây mây. Thế nhưng Paul cũng chỉ có thế mà thôi. Anh ta không biết sử dụng phép thuật mà chỉ là một kiếm sĩ đơn thuần. Phong cách chiến đấu của anh tuy rất tuyệt vời và độc đáo khi sử dụng phái Bắc Thần để áp sát kẻ địch, phái Kiếm Thần để tấn công và phái Thủy Thần để phòng thủ. Thế nhưng điểm yếu lại nằm ở chỗ cả 3 kiếm phái đó của Paul chỉ ở mức cao cấp. Khác giống với phép thuật, kiếm thuật dù ở bất kỳ phái nào cũng được xếp hạng tăng dần từ sơ cấp, trung cấp, cao cấp, thánh cấp, vương cấp, đế cấp và cuối cùng là thần cấp. Thế nhưng kiếm thuật lại khác với phép thuật. Ở chỗ phép thuật từ thánh cấp trở lên sẽ có những chiêu thức diện rộng, còn kiếm thuật thì càng lên cao sẽ càng trở nên mạnh mẽ với nhiều kiếm kỹ siêu việt hơn. Thế nên Paul, người dù đã thành thạo 3 loại kiếm phái đến mấy thì cũng chỉ ở mức cao cấp, theo thang điểm 3/7 mà thôi. Không những thế, Paul sử dụng bản năng khá nhiều trong chiến đấu, anh ta ít suy nghĩ và không giữ lại cái đầu lạnh trong rất nhiều tình huống. Minh chứng cho điều này là sau khoảng thời gian dài tìm kiếm Zenith, khi trông thấy cô trong khối pha lê ở một mê cung, Paul đã mất bình tĩnh và điên cuồng tấn công để rồi làm ảnh hưởng đến đồng đội, hay anh ta vì quá chăm chú tìm kiếm vợ mình mà đã không thể vượt qua tầng 3 của mê cung dịch chuyển và khiến Roshi bị mắc kẹt ở đó. Ngoài ra thì Paul cũng đánh thua Grisland và yếu thế hơn rất nhiều nhân vật xuất hiện sau này. Sự thật thứ 6, Paul là một người cha tuyệt vời. Mặc dù là một fuckboy chính hiệu, thế nhưng Paul thật sự là một người chồng và một người cha tốt. Sau khi cưới Zenith, Paul đã không còn bay lắc bên ngoài nữa. Cho đến khi Zenith mang thai, Paul vì đã không chịu nổi nên mới xở máu đến Lila. Thế nhưng vì là một người đàn ông chân chính, Paul đã thừa nhận trách nhiệm của mình và cưới Lila làm vợ. Là người chồng lý tưởng của nhiều bà vợ, Paul chăm chỉ làm việc, ít khi rượu chè cờ bạc, dạy Rudeus đủ thứ từ đánh nhau đến tán gái, bảo vệ non hết mực khi xảy ra sự cố dịch chuyển, sau đó dành mọi thứ để tìm lại gia đình bị mất tích. Thậm chí trong khoảng thời gian sau sự cố dịch chuyển, Paul đã không ABC XYZ với bất kỳ ai trong một thời gian dài. Thế nhưng đỉnh điểm cho minh chứng Paul là một người cha tuyệt vời, đó là trong trận chiến với con Hydra 9 đầu nhằm giải cứu Zenith, anh ta đã hy sinh thân mình để cứu mạng cho Rudeus. Sự thật số 7, trong As mê cung, Paul theo lời chỉ dẫn của nhóm Roshi nhận ra Zenith bị mắc kẹt trong mê cung dịch chuyển ở lục điện Begarito. Đó là một mê cung cấp S và họ đã dành rất nhiều thời gian lẫn công sức nhưng vẫn không thể chinh phục. Sau khi đến tầng 3 của mê cung, Roshi đã bị lạc và nhóm Paul buộc phải trở về. Sau đó gửi thư yêu cầu Rudeus trợ giúp. Về Rudy, lúc này anh đã có một cuộc sống hạnh phúc bên Shiffy và đang chờ đợi đứa con đầu lòng của mình ra đời. Khi đó Hitogami đã ngăn cản Rudeus không nên đến Begarito, vì nếu đến đó cậu sẽ hối hận cả đời. Tuy vậy Rudy đã bỏ ngoài tai lời khuyên của Hitogami và dùng cách nhanh nhất để đến gặp nhóm Paul. Sau khi đến nơi, Rudy đã tìm thấy Roshi và cùng với nhóm của Paul chinh phục toàn bộ mê cung. Thế nhưng khi vào được tầng ẩn, tìm thấy Zenith và đối mặt với boss của tầng, một con Hydra miễn nhiễm với phép thuật. Cả nhóm đã chiến đấu với nó cho đến khi sắp sửa chiến thắng thì Paul hy sinh. Lúc này Rudeus vô cùng suy sụp. Cậu nhớ đến lời nói của Hitogami rằng nếu cậu không đến Begarito thì Paul sẽ không chết, Roshi và Zenith vẫn sẽ được cứu. Ta không thể hoàn toàn tin vào lời nói của tên thần xảo trá kia. Thế nhưng điều đó đã để lại một nỗi đau rất lớn trong lòng của Rudeus. Có rất nhiều tranh luận về vấn đề này khi có hai chiều câu chuyện được đặt ra. Rudy nên ở lại để sống yên bề bên vợ con, để Paul tự tay cứu Zenith và tất cả còn sống, hay lên đường hỗ trợ Paul dù biết rằng nó sẽ khiến cậu hối hận. Tớ nghĩ rằng nếu Rudy để Paul tự tay cứu Zenith thì điều đó sẽ mất rất nhiều thời gian, thậm chí là có thể họ sẽ không cứu được. Bởi thời điểm Rudy chưa đến, nhóm của họ đã lạc mất Roshi, nhân tố cực kỳ quan trọng trong cuộc chinh phục. Và nếu Rudy không đến, Roshi rất có thể sẽ chết trong mê cung. Đồng nghĩa hy vọng giải cứu Zenith của Paul sẽ phải kéo dài rất nhiều năm sau cho đến khi anh ta lập được một tổ đội mạnh mẽ. Bên cạnh đó, Rudy cũng là người nghĩ ra cách tiêu diệt con Hydra. Thế nên nếu cậu không đến, có lẽ dù Paul có tìm được Zenith cũng không thể tiêu diệt được con boss mà cứu vợ mình. Khi đó Paul chỉ còn cách ra về hoặc ở lại lục địa Begarito mãi mãi, và anh ta sẽ sống nhưng lại sống như người đã chết.
Vì thế rõ ràng quyết định của Rudy là hoàn toàn chính xác. Diễn viên lồng tiếng cho Paul là Toshiyuki Morikawa, một seiyuu kiêm ca sĩ có tiếng người Nhật Bản. Trong sự nghiệp seiyuu của mình, anh đã lồng tiếng rất nhiều anime đình đám. Anh em hãy cùng theo dõi nhé. それは触れたものはどんなものでも爆弾に変えることができる。来たか犬夜叉。わしを殺すなら今を置いてないぞ。俺のせいに刺激を与えてくれ。そのために来たんだ。冥府の扉から闇が溢れ出す。この世のすべての光を覆う。敵の守備隊を左右へ引きつける。その後本隊が乗り込み中央突破だ。これが私の挽回。この空間すべてが私の挽回だ。一時中断の後、苗木誠、貴様と絶望の残党について追求する。正々堂々っていうのは主義に反するんだけどね。仕方ない。決着をつけよう、死を。所詮おめえにできるのはこのくらいが限界さ。火遊びがあだとなったというわけだ。奴が金玉可愛さに差し出。 Và đó là 8 sự thật thú vị mà tớ lượm lặt được về Paul Greyrat, football chân chính của Mushoku Tensei. Nếu còn thiếu sự thật nào nữa thì anh em hãy mạnh dạn comment bên dưới nhé. Nếu thấy hay hãy nhấn like, đăng ký kênh và chia sẻ để giúp Anime Wiki đạt được 100k sub. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.